đến đây thăm ba má, thấy em mừng như lá uống sữa, như mẹ chống dưới nước đường, như cá lóc dưới miếng ăn môi. Đố em trái mẹ kia may mắn, chùm mẹ kia xanh ngắt chờ ai, răng em mà cắn mẹ này, ba với má không rầy cũng tan. Bằng cây mắc cơ còn giận em không, cuốn giông mang đẹp gót hồng, cũng vì cưng giờ nên chồng đạp gai. Bên bờ mương có cây trái mắm, chim chìa vôi ngộ lắm em ơi. Thôi lôi nhảy lội bồi em coi mắt cười, rau càng cua không chua không ngọt, cá bay trầu phun bọt dưới mương. Thấy em con nít anh thương, bên trong quấn quýt như tương với ca. Bữa trước trời mưa mây tía, cá trê lên lúc mía ăn trùng, nước lên lắp sắp dòng gừng, em đi cầu giang ngập ngừng quýu chân. Tân nắng tròn rèm hết thèm bông mướp, bày lòng tông tương tướp sát bờ, cắm câu quăng gió đặt lờ, anh lo công chuyện em chờ dọn cơm. Bông xua đũa trắng phao sân trước, xào anh quơ một lượt đầy bao. Em ngồi giặt áo bờ ao, vài con bướm nhỏ lao sao khóm là. Tới Tết này mình đầy năm cưới, em đòi về sớm dưới thăm ba. Má khen em rất mặn mà, ba khen anh tất thật thà siêng năng. Tới Tết này mình đầy năm cưới, đời dìa sớm dưới thăm ba, má khen em rất mặn mà.